duy nhất ở Vít. Cửa nó vẫn ở trung tâm luôn. Covid mà đường cũng đông nhé. Kèm thì phải cái ngang cái cười đấy. Nó trong đảo mà. Tôi đứng ở cái kia nó ngược bụi về ăn nó bụi. Đứng đây là đẹp rồi. Người ta đông chen rồi nhưng ra chen đâu kia. Mà năm mà cứ đứng ngay giữa cổng chào thôi, nhưng mà đây Covid thôi. Bắn trước khói quá.
khói. Phó trông cao bình thường à? Đây là cao lắm rồi đấy. Vâng. Sao hôm Tết du lịch nó mãi thế này cơ? Du lịch đây không bắn đấy. Mình nhìn thấy mình đứng gần đấy. Đây là điểm xa rồi, thế là không, nó chỉ an tâm này thôi. Cái gì nó bay kìa, flycam này. Của đài truyền hình ấy. Kiểu UFO bay. Chống mình được truyền hình cả nước đấy. Có cái bị bụi quá. Bụi quá. Ủa, bụi mắt đấy. Bụi quá. Đi khói. Tôi khi đông kia sao chen rồi. Đấy, hôm trước hai đứa hít đó khói vậy. Nó bắn ra chứ khẩu trang nữa, khẩu trang. Bắt đầu kiểu con đồng nọc ấy. Từ đây nữa chứ có bắt đầu bắt đầu con đấy nó bay vào đây. Đây nó kiểu pháo bự quá. Pháo nó mặt đấy. Đây là con đồng nọc bay vào ấy. Bây giờ là những con đồng nọc. Đây là con đồng nọc ấy. Đây gọi là pháo đồng nọc. Giờ bắt đầu lọc bay thì flycam. Flycam thằng xịn nó có đèn to như thế. Cho lùi ra rồi.
càng ngày nó bắn càng xinh ra chụp mình. Nó phải bùm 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 rồi đấy. Phát bắn cuối cùng. Đây lại sao hết? Đây sao hết? Và đây là chuẩn bị hết rồi. Có cái chùm chùm kia tủa ra là gần hết rồi. Nó nổ bùm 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 bùm. Đây là hết thì về. Đây là mới phát liên tục đấy. Con nữa tán khói. Hết rồi. Cái đẹp nhất là hết rồi. Đây không? Cái đẹp nhất là hết rồi đấy. Đầy đủ, bắn thón 1 phút. Hết rồi mọi người ơi. Chuẩn bị bùm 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 hết rồi. Bùm hết. Pháo thì trông chán mới qua đây bắt học. Không đẹp bằng đợt Tết dương lịch. Đợt Tết dương lịch bắn đẹp. Vẫn là bắn pháo thì ngắn đi. Đây pháo tầm sắt đấy. Rồi là đi về hết rồi. Không đẹp bằng Tết dương lịch. Đợt Tết dương lịch nhìn đẹp lắm. Sao pháo thì chán vậy? Cái này nhé là phải bắn trước cái chùm kia. Cái này nó lập trình trai. Cứ chưa thấy pháo nào, pháo có mấy quả nhỏ nhỏ này. Chỗ nhãn. Chỗ nưa leo theo. Khói quá.
Hết rồi. Đáng ra là đẹp đấy nhưng mà sao? Giờ đi đâu? Đi hái cái bẻ cây. Đi hái lộc. Đi bẻ cây nhá. Thôi đi bẻ cây, hái lộc. Rồi đi bẻ cây. Chắc pháo thì cứ thế nào cái quả dân rẽ rồi. Chưa thấy nào bắn pháo rồi. Thường nó đổ chùm ra là hết rồi. Cái này cũng hai quả cứ lèo đây. Chưa hết rồi nhỉ? Thôi. Xe cho người tiến. Về nhà mới phải gửi bao nhiêu dung lượng. Đấy hết đâu? Chụp cái ảnh rồi đó. Sao anh bắn nhỉ?